Nếu hôm nay bạn đặt hai người trước mặt mình, cho họ cùng một mục tiêu là giảm mỡ, rồi đưa ra hai lựa chọn rất quen thuộc. Một người đi bộ đúng 10.000 bước mỗi ngày, người còn lại tập gym đúng 1 tiếng mỗi ngày. Bạn sẽ nghĩ ai thắng? Phần lớn mọi người trả lời rất nhanh. Gym, chắc chắn là gym. Nặng hơn, mệt hơn, mồ hôi nhiều hơn, nhìn là biết đốt mỡ hơn. Nhưng cũng có không ít người phản đối ngay lập tức. Đi bộ mới là trần ái. Tự nhiên, an toàn, ngày nào cũng làm được. Và rồi cuộc tranh luận bắt đầu. Kéo dài suốt nhiều năm trên Internet, trong phòng gym, trong các cộng đồng giảm cân. Nhưng vấn đề là cả hai phe đều đang tranh cãi quanh một câu hỏi sai. Khoa học không quan tâm bạn đi bộ hay tập gym. Cơ thể không biết 10.000 bước là gì, cũng không hiểu một tiếng gym có ý nghĩa ra sao. Cơ thể chỉ phản ứng với một thứ duy nhất, một biến số duy nhất quyết định bạn có giảm mỡ hay không, đó là thâm hụt năng lượng. Bạn có thể hình dung cơ thể giống như một tài khoản ngân hàng năng lượng. Mỗi ngày, bạn nạp tiền vào bằng thức ăn, và bạn rút tiền ra bằng vận động, bằng duy trì thân nhiệt, bằng việc não bộ hoạt động, bằng từng nhịp tim. Mỡ chính là khoản tiết kiệm dài hạn. Chỉ khi bạn rút ra nhiều hơn số bạn nạp vào, ngân hàng mới buộc phải lấy tiền từ khoản tiết kiệm đó. Theo tổng hợp từ các tài liệu và hàng loạt nghiên cứu sinh lý học, mỡ trong cơ thể chỉ giảm khi tổng năng lượng bạn tiêu hao lớn hơn tổng năng lượng bạn nạp vào trong một khoảng thời gian đủ dài. Không có ngoại lệ, không có con đường tắt, không có bài tập đốt mỡ thần kỳ. Dù cơ thể có những cơ chế thích nghi phức tạp, nhưng về mặt sinh lý học cơ bản, nếu không tồn tại thâm hụt năng lượng, mọi nỗ lực đều vô nghĩa. Và khi đặt mọi thứ vào đúng bối cảnh này, câu chuyện 10.000 bước với gym 1 tiếng bắt đầu rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Hãy bắt đầu với đi bộ. 10.000 bước nghe có vẻ rất cụ thể, rất khoa học, rất gọn gàng. Theo dữ liệu nghiên cứu quan sát, trung bình 10.000 bước mỗi ngày tiêu hao khoảng 300 đến 500 calo tùy vào cân nặng, tốc độ và địa hình. Con số này không lớn nhưng cũng không hề nhỏ. Nếu một người duy trì mức tiêu hao này mỗi ngày trong 1 tháng, tổng năng lượng tiêu hao có thể lên tới hơn 10.000 calo, tương đương hơn 1 kg mỡ về mặt lý thuyết. Đó giống như mỗi ngày bạn đều rút khỏi tài khoản mỡ của mình một khoản nhỏ. Không ai thấy nó rõ ràng trong một ngày, nhưng sau vài chục ngày, số dư bắt đầu thay đổi. Đi bộ có một lợi thế mà không bài tập nào cạnh tranh được. Khả năng duy trì. Nó không làm bạn kiệt sức. Nó không tạo áp lực tâm lý lớn. Nó không yêu cầu kỹ năng. Nó có thể diễn ra mọi lúc, mọi nơi, mỗi ngày, trong nhiều năm. Và chính sự lặp lại bền bỉ đó mới là thứ tạo ra thâm hụt năng lượng dài hạn. Không phải một buổi tập cháy dữ dội, mà là hàng trăm ngày đều đặn. Giống như mỗi ngày bạn đều trả một hóa đơn nhỏ, nhưng không bao giờ bỏ sót. Có một hiểu lầm rất phổ biến, khiến cuộc tranh luận này trở nên rối rắm hơn mức cần thiết. Đó là sự nhầm lẫn giữa hai khái niệm hoàn toàn khác nhau: đốt mỡ trong lúc tập và giảm mỡ thực sự của cơ thể. Trong sinh lý học, việc cơ thể sử dụng mỡ hay carbohydrate làm nhiên liệu trong lúc vận động không đồng nghĩa với việc lượng mỡ dự trữ sẽ giảm về lâu dài. Một buổi đi bộ có thể sử dụng tỷ lệ mỡ cao hơn làm nhiên liệu so với một buổi tập cường độ cao, nhưng nếu tổng năng lượng cả ngày không rơi vào trạng thái thâm hụt, lượng mỡ đó vẫn sẽ được bù lại sau đó. Giống như bạn có thể tiêu tiền mặt trong ví, nhưng nếu cuối ngày bạn lại chuyển tiền từ tài khoản tiết kiệm sang, thì tổng tài sản của bạn không hề giảm. Đây là lý do vì sao các tổ chức y tế lớn đều nhấn mạnh rằng giảm mỡ là một quá trình tích lũy theo thời gian, chứ không phải kết quả của một buổi tập đơn lẻ. Đi bộ 10.000 bước, xét dưới góc độ khoa học, không chỉ là một bài tập. Nó còn là một cách làm tăng Non-Exercise Activity Thermogenesis, tức là tổng năng lượng tiêu hao từ các hoạt động không được xem là tập luyện chính thức. Need bao gồm đi lại, đứng lên ngồi xuống, sinh hoạt thường ngày, và chính yếu tố này có thể tạo ra sự khác biệt rất lớn giữa những người có mức vận động nền cao và thấp. Nhiều nghiên cứu cho thấy sự khác biệt về NIAT giữa hai cá nhân có thể lên tới hàng trăm calo mỗi ngày, đủ để quyết định việc tăng hay giảm mỡ trong dài hạn. Hãy thử đặt hai người có cùng chiều cao, cùng cân nặng, cùng chế độ ăn trước mặt bạn. Người thứ nhất làm văn phòng, ngồi 8 tiếng mỗi ngày, đi thang máy, gửi xe sát cửa, về nhà là ngồi xuống. Người thứ hai là người bán hàng, shipper, hoặc làm công việc phải đứng và di chuyển liên tục, đi lại cả ngày. Bê đồ, lên xuống cầu thang, không hề gọi đó là tập luyện. Cả hai đều không đi gym, cả hai đều không cardio. Nhưng đến cuối ngày, người thứ hai có thể đã tiêu hao nhiều hơn người thứ nhất 300 đến 600 calo chỉ nhờ cách họ sống. Không ai nhìn thấy điều đó trên đồng hồ tập luyện. Không ai cảm nhận được nó bằng mồ hôi. Nhưng cơ thể thì có. Và trong vài tháng, chính sự khác biệt âm thầm này có thể quyết định ai tăng mỡ, ai giảm mỡ, dù cả hai đều nghĩ rằng mình ăn uống giống nhau. Nhưng rồi khoa học lại đặt ra một câu hỏi rất khó chịu. Nếu đi bộ tốt như vậy, tại sao nhiều người đi bộ suốt nhiều tháng mà mỡ vẫn không giảm? Câu trả lời nằm ở hành vi con người. Nhiều nghiên cứu về sinh lý và tâm lý cho thấy
Vận động cường độ thấp dễ dẫn đến hiện tượng bù trừ năng lượng. Con người có xu hướng ăn nhiều hơn sau khi vận động, dù họ không nhận ra. Một bữa ăn thoải mái hơn, một ly nước ngọt, một món tráng miệng nhỏ. Kết quả là 400 calo vừa đốt xong có thể bị bù lại bằng 500 calo nạp vào. Và khi đó, thâm hụt năng lượng, thứ duy nhất quyết định giảm mỡ, biến mất. Đi bộ không thất bại vì nó kém hiệu quả. Đi bộ thất bại vì nó quá dễ khiến con người chủ quan. Bây giờ hãy chuyển sang gym. Một tiếng gym, đặc biệt là khi kết hợp cardio cường độ cao, HIIT hoặc tập tạ compound, có thể tiêu hao từ 400 đến 800 calo. Con số này ngay lập tức tạo cảm giác vượt trội. Chưa dừng lại ở đó, tập gym, đặc biệt là tập tạ, còn tạo ra hiệu ứng EPOC, tức là cơ thể tiếp tục tiêu hao năng lượng sau khi buổi tập đã kết thúc để phục hồi mô cơ, tái lập cân bằng sinh lý. Điều này khiến thâm hụt năng lượng không chỉ xảy ra trong phòng tập mà còn kéo dài nhiều giờ sau đó. Ở chiều ngược lại, gym thường được gắn với hình ảnh đốt mỡ mạnh, nhưng vai trò quan trọng hơn của gym lại nằm ở chỗ khác, bảo toàn và gia tăng khối cơ. Khối cơ không phải là công tắc thần kỳ giúp mỡ tự biến mất, nhưng nó giống như việc nâng cấp một chiếc động cơ. Một động cơ lớn hơn tiêu hao nhiều nhiên liệu hơn ngay cả khi chạy không tải. Tuy nhiên, mức tăng này là khiêm tốn và không thể bù đắp cho một chế độ ăn dư thừa kéo dài. Trên lý thuyết, gym đang thắng tuyệt đối, nhưng khoa học lại một lần nữa kéo mọi thứ trở về mặt đất. Cường độ cao đi kèm với một cái giá tính duy trì thấp hơn. Nhiều nghiên cứu về hành vi vận động cho thấy các chương trình tập luyện quá nặng dễ dẫn đến bỏ cuộc. Một buổi nghỉ vì mệt, 2 buổi nghỉ vì bận, rồi 1 tuần không quay lại, và khi chuỗi thói quen đứt gãy, thâm hụt năng lượng cũng biến mất theo, giống như bạn bỏ giữa chừng một kế hoạch trả nợ. Chưa kể đến một yếu tố quen thuộc khác, tôi đã tập rất nặng hôm nay. Câu nói này thường kéo theo việc ăn nhiều hơn, ăn thoải mái hơn, thậm chí ăn vượt mức. Khi đó, dù buổi tập có đốt 700 calo, thâm hụt năng lượng vẫn có thể bị xóa sạch chỉ trong một bữa ăn. Đến đây, cuộc đối đầu bắt đầu lộ rõ bản chất thật của nó. Không có bên nào thắng tuyệt đối, không có phương pháp nào đốt mỡ hơn nếu nó không giúp bạn giữ được thâm hụt năng lượng lâu dài. Có người đi bộ thắng gym vì họ duy trì được nó mỗi ngày, không bù trừ quá mức, không bỏ cuộc. Có người gym thắng đi bộ vì họ kiểm soát ăn uống tốt, duy trì cường độ ổn định và biến gym thành thói quen. Và cũng có rất nhiều người chỉ thực sự giảm mỡ khi họ kết hợp cả hai. Đi bộ để tăng tổng vận động hàng ngày, gym để tăng tiêu hao và duy trì khối cơ, từ đó nâng cao trao đổi chất nền. Và đây là điểm gây tranh cãi nhất, nhưng cũng là điểm trung thực nhất của khoa học. Câu hỏi đi bộ 10.000 bước hay gym 1 tiếng, cái nào đốt mỡ hơn là một câu hỏi sai. Câu hỏi đúng phải là hình thức nào giúp bạn tạo và duy trì thâm hụt năng lượng ổn định nhất trong thời gian dài nhất. Vì một buổi tập nặng không thắng được 1 năm đều đặn, một ngày quyết tâm không thắng được một thói quen bền vững. Cơ thể không quan tâm bạn chọn phương pháp nào, nó chỉ phản hồi với kết quả cuối cùng. Bạn có tạo ra thâm hụt năng lượng hay không và bạn giữ nó được bao lâu? Nếu bạn đã xem đến đây, điều đó có nghĩa là bạn không tìm kiếm những lời hứa hẹn nhanh mà đang tìm sự thật khoa học đằng sau giảm mỡ, sức khỏe và tập luyện. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Nội dung trong video này được tổng hợp từ các nguồn khoa học và y tế uy tín, mang tính tham khảo và giáo dục, không nhằm mục đích chẩn đoán, điều trị hay thay thế tư vấn y tế cá nhân. Mỗi cơ thể là khác nhau. Hiệu quả của vận động, dinh dưỡng và lối sống có thể khác nhau giữa các cá nhân.